Kính thưa quý vị khán giả thân mến, Biển Đông sáng hôm đó yên bình đến lạ, cho đến khi mặt nước rung lên, khói đen trùm kín chân trời và thép bắt đầu gãy răng rắc như tiếng xương người khổng lồ. Chỉ trong vài phút, một dàn khai thác hiện đại biến thành ngọn đuốc khổng lồ giữa đại dương, mở màn cho chuỗi biến động mà không ai ngờ tới. Không có lời tuyên chiến, không có cảnh báo trước, chỉ một tín hiệu lạ dưới lòng biển, rồi tất cả lao dốc không phanh. Từ radar của trạm kiểm soát cho đến phòng chỉ huy hạm đội, từng ánh nhìn đều dán chặt vào màn hình, nơi những chấm sáng đang tiến lại gần. Mọi người hiểu, đây không còn là sự cố kỹ thuật, mà là thời khắc có thể định hình lại cả khu vực. Video hôm nay sẽ đưa bạn đi qua những khoảnh khắc ấy, nơi con người không chỉ chiến đấu với hỏa lực, mà còn với nỗi sợ trong chính mình. Trước khi vào diễn biến chính, hãy bấm thích video, đăng ký kênh và chia sẻ suy nghĩ của bạn ở phần bình luận. Vì mỗi lượt tương tác của bạn chính là động lực để tôi tiếp tục mang đến những video đầy sức bí ẩn và kịch tính nhất về thế giới quân sự. Giờ thì cùng bắt đầu thôi nào. Buổi sáng hôm ấy, Biển Đông yên ắng đến lạ, mặt nước phẳng như gương. Chỉ có vài con chim hải âu lượn vòng trên không. Trên dàn khai thác chung Việt Nam và Philippines, các kỹ sư đang bắt đầu ca làm mới. Không ai biết rằng, cách đó hơn 200 km, một điều khác thường đang xảy ra dưới lòng biển. Lúc 7 giờ 42 phút, hệ thống radar đáy ghi nhận một tín hiệu sonar lạ ở độ sâu hơn 210 m. Sóng phản hồi đều, nhưng nhịp dao động lại không giống bất kỳ tàu dân sự nào. Kỹ sư trực ca thử quét lại 3 lần, kết quả vẫn như cũ. Một vật thể kim loại lớn đang di chuyển chậm, hướng thẳng về phía giàn khoan, tốc độ chỉ khoảng 18 km/h. 5 phút sau, âm thanh trầm đục vang lên trong loa kiểm tra. Toàn bộ phòng điều khiển yên lặng. Dữ liệu hiển thị trên màn hình cho thấy vật thể đang đổi hướng, dường như cố tình tránh radar bề mặt. Không ai nói một lời, chỉ nghe tiếng quạt gió quay đều. Giữa không gian tưởng như bình yên ấy, một cảm giác lạnh sống lưng len vào từng người. Ai cũng hiểu, biển hôm nay không còn là biển bình thường nữa. Chỉ chưa đầy 20 phút sau khi radar phát hiện vật thể lạ, mặt biển bỗng dậy sóng. Lúc kim đồng hồ chỉ 8 giờ 3 phút, một tiếng nổ trầm vang vọng từ hướng Tây Nam. Mặt biển dội lên như có ai vừa thả xuống một quả bom khổng lồ. Toàn bộ thân giàn rung lên, những tấm thép dày hàng chục cm kêu rền rĩ. 15 giây sau, tiếng nổ thứ hai nối tiếp. Sóng xung kích mạnh đến mức cốc nước trên bàn điều khiển vỡ tan, màn hình chập chờn rồi tắt. Cột nước cao hơn 30 mét dựng đứng ngay sát khu vực neo chính. Dầu loang bắt đầu tràn ra, ánh nắng chiếu xuống mặt biển loang lổ như có lửa. Khi mọi người còn chưa kịp định thần, vụ nổ thứ ba xảy ra. Lần này không phải dưới nước mà từ phía chân giàn, nơi hệ thống đường ống dẫn dầu chạy qua. Ánh sáng chói lòa, một làn khói đen đặc phụt lên, lan nhanh theo hướng gió. Sức ép làm cánh cửa thép bật tung. Các kỹ sư phải bám chặt tay vịn để khỏi ngã. Mùi khét của dầu cháy bắt đầu lan khắp bong. Chuông báo động rú liên hồi. Cả giàn khoan khổng lồ vốn tĩnh lặng, phút trước giờ biến thành một cỗ máy rung chuyển bởi lửa, khói và những tiếng nổ dội lên từ lòng biển. Chưa kịp dập tắt những đám cháy đầu tiên thì radar cảnh giới lại vang lên. 3 chấm sáng mới xuất hiện trên màn hình. Di chuyển theo đội hình tam giác. Khoảng cách ban đầu là 60 km, tốc độ chỉ 15 km/h, nhưng chỉ sau 5 phút đã tăng lên gấp 3 lần. Hệ thống nhận dạng tự động không hiển thị cờ, không mã số, không tín hiệu trả lời. Chỉ huy ca trực ra lệnh chuyển toàn bộ hệ thống sang chế độ cảnh báo cấp 1. Các kỹ sư trong phòng điều khiển nhìn nhau, không ai nói gì. Không khí nặng như chỉ. 3 con tàu đó tiến thẳng về phía giàn khoan, giữ đội hình chuẩn xác đến từng độ góc, giống hệt một đội hình tác chiến được luyện tập sẵn. Lúc 8 giờ 18 phút, chiếc đầu tiên bật đèn pha chiếu thẳng về phía giàn khoan. Ánh sáng trắng lóa xuyên qua màn khói. 2 chiếc phía sau tỏa ra hai bên, tạo thế gọng kìm. Không một tín hiệu liên lạc nào được gửi đi, chỉ có sóng radar phản xạ dày đặc. Một nhân viên an ninh lẩm bẩm, không phải ngư dân, cũng không phải tàu hàng. Từ bong chỉ huy, giàn khoan giờ như bị kẹp giữa những bóng thép không tên, lặng lẽ siết chặt vòng vây. Biển không còn xanh nữa, mà chuyển sang màu của sắt và khói. Tin báo khẩn được truyền đi chỉ vài phút sau khi radar ghi nhận 3 vật thể lạ. Trung tâm điều phối chung giữa Việt Nam và Philippines lập tức nâng cấp độ cảnh báo toàn khu vực lên mức cao nhất. Lúc 8 giờ 40 phút, một thông điệp được gửi thẳng đến Manila và Hà Nội, yêu cầu kích hoạt kế hoạch bảo vệ giàn khai thác. Phía Philippines triển khai 2 tàu hộ vệ lớp Jose Rizal, một tàu cứu hộ lớp BRP Dagupan City. Chúng xuất phát từ cảng Puerto Princesa, cách hiện trường gần 180 km, dự kiến có mặt sau hơn 2 giờ di chuyển. Cùng lúc đó, Việt Nam điều động một máy bay trinh sát CASA 212 bay vòng trên khu vực, thu thập hình ảnh và tín hiệu điện tử. Các quốc gia khác trong khu vực bắt đầu chú ý. Nhật Bản và Singapore gửi cảnh báo an toàn hàng hải,
Còn Malaysia tăng cường kiểm soát tàu dân sự quanh ranh giới vùng đặc quyền kinh tế. Không ai dám lên tiếng công khai, nhưng ai cũng hiểu tình hình đang nóng dần. Trong phòng chỉ huy liên hợp, bản đồ Biển Đông phủ kín những chấm sáng. Đường bay, đường hải trình, tọa độ của từng tàu được hiển thị rõ ràng. Tất cả đều chờ một mệnh lệnh tiếp theo. Không khí trong phòng tĩnh lặng, chỉ còn tiếng máy in dữ liệu chạy đều. Báo hiệu cơn bão lớn sắp bắt đầu. 9 phút sau khi các tàu lạ áp sát, cú nổ đầu tiên vang lên. Một quả đạn tầm ngắn lao đến từ hướng Tây Nam, rít lên như xé gió, rồi cắm thẳng xuống mặt biển cách giàn khoan chỉ hơn 400 mét. Sóng xung kích làm toàn bộ kết cấu thép rung bần bật, các tấm cửa kính vỡ vụn, tiếng còi báo động vang lên chói tai, át cả tiếng sóng. Lúc 9 giờ 10 phút, quả thứ hai phóng đi. Nó đánh trúng phần trụ phụ của giàn, nơi đặt hệ thống đường ống dẫn dầu. Ngọn lửa bùng lên dữ dội, cột khói đen đặc cao hàng chục mét, mùi dầu cháy nồng nặc. Những kỹ sư đang ở khoang kỹ thuật phải bỏ lại thiết bị, bám vào lan can chạy lên tầng trên. Một người bị sức ép hất văng, nhưng đồng nghiệp vẫn quay lại kéo lên trong làn khói. Trên bong, nhóm bảo vệ Việt Nam và Philippines cố dập lửa bằng vòi cứu hỏa, nhưng sức nóng quá lớn. Cả bong thép đỏ rực, mỗi bước đi đều cảm giác như dẫm lên than hồng. Một sĩ quan trẻ hét lớn yêu cầu tất cả rút về khoang trung tâm, giữ liên lạc bằng bộ đàm dự phòng. 10 phút sau, tiếng nổ thứ ba dội đến. Sức ép mạnh đến mức cả khối thép khổng lồ nghiêng hẳn về một bên. Sóng nước cuộn cao, gió mang theo khói và bụi kim loại. Trong khoảnh khắc đó, ai cũng hiểu họ đang đứng giữa ranh giới mong manh giữa sự sống và cái chết. Không ai nói, chỉ nghe tiếng tim đập thình thịch hòa cùng tiếng nổ xa dần trên mặt biển. Tại Washington, lúc 9 giờ 35 phút theo giờ địa phương, Lầu Năm Góc triệu tập cuộc họp khẩn. Những hình ảnh truyền trực tiếp từ Biển Đông hiện rõ trên màn hình lớn. Giàn khai thác bốc, cháy, khói đen bủa kín một vùng biển rộng hơn 30 km vuông. Sau 10 phút thảo luận, Bộ Quốc phòng Mỹ chính thức ban hành lệnh triển khai cụm tác chiến nhanh. Cụm tàu sân bay USS Carl Vinson cùng 2 khu trục hạm lớp Arleigh và một tàu ngầm tấn công lớp Virginia rời cảng Guam. Hơn 70 máy bay chiến đấu được đặt trong tình trạng sẵn sàng, trong đó có 20 tiêm kích FPA-15 và 12 máy bay cảnh báo sớm E-2D. Lực lượng này có thể tiếp cận khu vực chỉ sau 15 giờ di chuyển. Cùng thời điểm, Nhật Bản mở hành lang bay hỗ trợ, còn Singapore cho phép tàu hậu cần Mỹ tiếp tế nhiên liệu tại căn cứ Changi. Bầu trời Thái Bình Dương sáng dần, từng đoàn chiến hạm khổng lồ lướt trên mặt nước phẳng như gương, tạo thành những dải sáng thép nối dài vô tận. Trong tiếng còi khởi hành trầm hùng kéo dài, nước Mỹ đã chính thức nhập cuộc. Ánh bình minh phản chiếu lên bông tàu, chiếu rọi từng gương mặt lính trẻ đang đứng nghiêm, ánh mắt họ lạnh và kiên định, sẵn sàng bước vào cơn bão lớn phía trước. Khi hạm đội Mỹ còn đang trên đường tiếp cận, 3 tàu hộ vệ của Philippines đã kịp tới khu vực giàn khai thác. Lúc 10 giờ 20 phút, họ lập tức triển khai đội hình tam giác phòng thủ, giữ khoảng cách 4 hải lý quanh giàn. Sóng biển dâng cao, khói đen từ giàn cháy vẫn phủ kín bầu trời, nhưng không ai rời vị trí. Chưa đầy 5 phút sau, pháo từ phía nam bắt đầu nổ dồn dập. Hơn 180 quả đạn cỡ 76mm rơi xuống mặt biển, nước tung lên trắng xóa. Một tàu hộ vệ trúng đạn trực diện, phần bông bốc cháy, nhưng thủy thủ vẫn không rút. Họ vừa dập lửa, vừa tiếp tục bắn trả. Lá cờ xanh đỏ trắng vẫn bay phần phật trên cột buồm, bất chấp khói lửa cuốn quanh. Một sĩ quan trẻ đứng ở mạn tàu, mặt lấm dầu, giọng khàn đặc ra lệnh: giữ đội hình, không ai được phép lùi. Câu nói vang lên giữa âm thanh ầm ầm của đạn pháo như một lời thề. Dưới bung, y tá băng bó vết thương cho đồng đội, trong khi tàu vẫn rung lên từng hồi vì sóng đạn. Đến 10 giờ 45 phút, hơn một nửa thủy thủ đoàn đã kiệt sức, nhưng không ai rời vị trí chiến đấu. Họ hiểu rõ, chỉ cần một tàu gục xuống, vòng vây sẽ khép lại, giàn khai thác sẽ sụp đổ. Giữa khói đen và tiếng nổ, những con người nhỏ bé ấy vẫn đứng vững, hóa thành bức tường thép sống giữa biển khơi mênh mông. Trên màn hình radar của trung tâm chỉ huy, những chấm sáng mới bắt đầu xuất hiện dày đặc ở hướng đông bắc. Ban đầu chỉ vài tín hiệu mờ, nhưng chỉ sau 10 phút, toàn bộ khu vực biển rộng gần 150 km đã phủ kín ký hiệu đỏ. Lúc 11 giờ 5 phút, dữ liệu xác nhận đó là đội hình hải quân Trung Quốc đang tiến vào với tốc độ gần 40 km/h. 6 tàu khu trục lớp 52D cùng 12 tàu tên lửa Type 22 tạo thành thế gọng kìm khổng lồ, chia thành 3 cụm di chuyển đồng bộ. Phía trên không, 3 biên đội J-10 6 bay ở độ cao 12.000 m, quét radar liên tục. Các trạm kiểm soát Philippines báo cáo có hơn 50 tín hiệu khóa mục tiêu cùng lúc, trong đó 15 tín hiệu hướng thẳng về khu vực giàn khai thác. Tại phòng chỉ huy tạm, các chuyên viên theo dõi từng đường di chuyển,
màn hình nhấp nháy liên tục, âm thanh cảnh báo vang lên từng hồi. Jason Clark, sĩ quan phụ trách an ninh quốc tế, nhìn bản đồ điện tử và hiểu rằng tình hình đã vượt khỏi tầm kiểm soát. Chỉ cần một quả tên lửa phóng sai hướng, toàn bộ khu vực sẽ biến thành biển lửa. Không ai nói gì thêm, chỉ có tiếng radar quét đều, tiếng tín hiệu nhấp nháy và ánh sáng đỏ nhòe trên gương mặt căng thẳng của mọi người. Biển ngoài kia vẫn đang gợn sóng, nhưng trong phòng chỉ huy, ai cũng cảm thấy rõ rệt một điều: bão đã đến rất gần. Dưới lòng biển tối đen như mực, nơi ánh sáng không thể chạm tới, hai chiếc tàu ngầm diesel điện lặng lẽ trườn đi ở độ sâu hơn 200 mét. Âm thanh duy nhất là tiếng động cơ trầm đục và tiếng nước luồn qua thân vỏ kim loại dày. Bên trong, ánh đèn đỏ yếu ớt phủ lên khuôn mặt căng thẳng của những thủy thủ đang ngồi yên. Trên màn hình sonar, từng chấm sáng nhỏ di chuyển chậm rãi, mỗi tiếng ping vang lên rồi tắt lịm giữa không gian đặc quánh. Chỉ huy tàu cúi sát vào ống nghe, giọng khàn đặc ra lệnh điều chỉnh hướng. Họ đã phát hiện mục tiêu, một tàu hậu cần Philippines chở nhiên liệu, di chuyển cách đó khoảng 22 km. Lệnh phóng được đưa ra ngắn gọn, không ai nói thêm lời nào. Một tiếng xì khẽ vang lên, quả ngư lôi đầu tiên lao ra khỏi ống phóng, rẽ nước tạo vệt sáng trắng mờ. 15 giây sau, một tiếng nổ trầm dội lên. Toàn bộ khoang tàu rung nhẹ, không ai reo mừng, cũng chẳng ai thở dài. Chỉ huy lặng lẽ ra hiệu cho tàu đổi hướng, rút xuống sâu hơn. Trên mặt biển, không ai biết điều gì vừa xảy ra. Chỉ thấy mặt nước đột ngột nổi lên một cột nước khổng lồ, rồi yên lặng trở lại. Dưới đáy biển, bóng tối vẫn bao trùm, chỉ còn lại âm thanh đơn điệu của sonar đang vang vọng, đều đặn, lạnh lùng, như nhịp tim của đại dương trước cơn bão. Lúc 12 giờ 5 phút, sau nhiều giờ quan sát, hạm đội Mỹ chính thức khai hỏa. Từ bông khu trục hạm USS John Finn, 16 quả tên lửa Tomahawk lần lượt lao vút lên bầu trời, để lại những vệt khói trắng dày đặc xé toạc tầng mây. Âm thanh vang rền, kéo dài, lan đi hàng chục km, khiến mặt biển như rung chuyển. Mỗi quả Tomahawk mang đầu đạn gần nửa tấn thuốc nổ, di chuyển với tốc độ gần 900 km/h. Chúng bay thấp, chỉ cách mặt biển hơn 100 mét, lượn vòng theo đường dẫn định vị vệ tinh. 10 phút sau, loạt đạn đầu tiên ập xuống khu vực tập trung của các tàu chiến Campuchia. Từng cột lửa khổng lồ bốc lên, sáng rực cả vùng trời. Sóng xung kích mạnh đến mức radar của Philippines cũng bị nhiễu tạm thời. Trên màn hình chỉ huy, từng ký hiệu mục tiêu biến mất dần. Ít nhất 6 tàu hộ vệ và 3 tàu tên lửa cao tốc bị đánh trúng. Phần còn lại buộc phải rút ra khỏi khu vực. Hệ thống phòng thủ Aegis trên tàu Mỹ hoạt động hết công suất, phóng gần 40 quả tên lửa đánh chặn Standard Missile để vô hiệu hóa phản công từ phía đông. Cả vùng biển giờ đỏ rực trong ánh lửa. Từng đợt sóng thép nối tiếp nhau nổ tung, phản chiếu ánh sáng loang loáng trên thân tàu. Dưới bầu trời chói lòa ấy, bão lửa thật sự đã bắt đầu và không ai biết nó sẽ dừng lại ở đâu. Sau gần 5 giờ chìm trong khói lửa, dàn khai thác khổng lồ giữa Biển Đông không còn trụ vững. Khung thép cao hàng trăm mét đã cong vẹo, từng mảng sắt nứt toác rơi xuống biển tạo nên những âm thanh chát chúa. Lúc 12 giờ 40 phút, phần trụ chính sụp xuống, kéo theo hàng loạt ống dẫn dầu cháy đỏ rực. Một đám mây khói đen đặc bốc cao, phủ kín cả vùng trời rộng gần 30 km². Trên bong, những kỹ sư và công nhân còn sống cố gắng cứu nhau. Nhiều người bị bỏng, quần áo cháy xém, vẫn bám lấy tay vịn để dìu đồng đội. Một kỹ sư trẻ người Việt đã quay lại phòng điều khiển lần cuối để phát tín hiệu cầu cứu, dù biết khoang đó đang nóng như lò. Anh không trở ra nữa, nhưng tín hiệu kêu cứu vẫn phát liên tục thêm 3 phút trước khi mất hẳn. Giữa biển lửa, hai lá cờ, một của Việt Nam, một của Philippines, vẫn còn treo trên phần khung thép còn sót lại. Gió thổi mạnh, rách tả tơi, nhưng màu sắc vẫn hiện rõ giữa khói đen. Cảnh tượng ấy khiến ai nhìn thấy cũng phải lặng người. Khi phần cuối cùng của dàn sụp xuống, mặt biển rung lên từng đợt. Những người còn sống sót trên xuồng cứu hộ quay lại nhìn, mắt đỏ hoe. Không ai nói gì, chỉ có tiếng sóng và tiếng gió thổi qua những mảnh thép cháy âm ỉ. Dàn khai thác đã mất, nhưng ý chí con người thì vẫn còn, hiển hiện trong từng hơi thở yếu ớt giữa biển trời mênh mông. Khi những cột khói cuối cùng tan dần trên mặt biển, cả thế giới bắt đầu bàng hoàng nhận ra quy mô thật sự của thảm họa. Trong vòng 72 giờ giao tranh, có tới hơn 3.000 binh sĩ thương vong, 27 tàu chiến bị đánh chìm hoặc hư hại nặng, gần 40 máy bay rơi xuống biển, và thiệt hại kinh tế ước tính vượt 12 tỷ đô la Mỹ. Con số khô khan ấy không chỉ nói về chiến tranh, mà còn là cái giá của sự thiếu kiểm chế. Tại New York, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc họp khẩn. Trên bàn là những hình ảnh từ vệ tinh, dàn khai thác bị phá hủy hoàn toàn, vùng nước quanh đó vẫn còn loang dầu. Các quốc gia lớn tranh luận gay gắt về quyền tự do hàng hải và giới hạn sử dụng vũ lực. Mỗi lời nói, mỗi quyết định đều mang sức nặng của hàng nghìn sinh mạng.
Còn ở Biển Đông, nơi từng rực cháy suốt nhiều ngày, giờ chỉ còn sóng vỗ nhẹ lên những mảnh thép trôi dạt. Bầu trời yên tĩnh đến đáng sợ. Dàn khai thác đã chìm, nhưng câu chuyện của nó vẫn chưa kết thúc. Nó nhắc con người rằng hòa bình không phải món quà có sẵn, mà là thứ phải giữ gìn từng ngày, bằng lý trí, bằng đối thoại và bằng lòng tôn trọng lẫn nhau. Vì chỉ cần một sai lầm nhỏ, cả đại dương có thể lại bốc cháy. Vậy là toàn bộ câu chuyện về dàn khai thác giữa Biển Đông đã khép lại. Một kịch bản giả định, nhưng lại khiến chúng ta phải suy nghĩ rất nhiều. Bởi đôi khi, chỉ một tia lửa nhỏ thôi cũng có thể đốt cháy cả vùng biển, cuốn theo hàng nghìn số phận. Giữa khói lửa và thép gãy, thứ còn lại không phải là hận thù, mà là bài học về lòng kiên cường và giá trị của hòa bình. Nếu bạn xem đến đây, có lẽ bạn cũng đã cảm nhận được phần nào hơi nóng của chiến tranh và sự mong manh của bình yên. Hãy để lại suy nghĩ của bạn dưới phần bình luận. Mình thật sự muốn nghe góc nhìn của mọi người. Đừng quên bấm thích video, đăng ký kênh để cùng mình đi tiếp những hành trình kịch tính khác, nơi mỗi câu chuyện không chỉ là về súng đạn, mà còn là về con người, về niềm tin và khát vọng giữ cho biển trời này mãi bình yên. Xin chào và hẹn gặp lại!